Các bạn thân mến, sau đây là 200 từ vựng về toán học, được đọc song song hai ngôn ngữ tiếng Anh và tiếng Việt. Mời các bạn cùng nghe nhé. Và nhớ để lại bình luận để trò chuyện cùng admin nhé mọi người. Bắt đầu thôi. Addition, phép cộng. Subtraction, phép trừ. Multiplication, phép nhân. Division, phép chia. Equation, phương trình. Variable, biến số. Coefficient, hệ số. Exponent, số mũ. Factor, thừa số. Fraction, phân số. Decimal, số thập phần. Percentage, phần trăm. Radius, bán kính. Diameter, đường kính. Circumference, chu vi hình tròn. Area, diện tích. Perimeter, chu vi hình phẳng. Volume, thể tích. Square root, căn bậc 2. Cube root, căn bậc 3. Angle, góc. Right angle, góc vuông. Acute angle, góc nhọn. Obtuse angle, góc tủ. Parallel, song song. Perpendicular, vuông góc. Triangle, tam giác. Rectangle, hình chữ nhật. Square, hình vuông. Circle, hình tròn. Ellipse, hình ellip. Parabola, parabol. Hyperbola, hyperbol. Polygon, đa giác. Hexagon, hình lục giác. Pentagon, hình ngũ giác. Heptagon, hình thất giác. Octagon, hình bát giác. Rhombus, hình thỏi. Trapezoid, hình thang. Pythagorean theorem, định lý Pythagoras. Integral, tích phân. Derivative, đạo hàm. Limit, giới hạn. Function, hàm số. Graph, đồ thị. Coordinate, tọa độ. Matrix, ma trận. Determinant, định thức. Vector, vector. Scalar, đại lượng vô hướng. Magnitude, độ lớn. Dot product, tích vô hướng. Cross product, tích có hướng. Slope, độ dốc. Intercept, giao điểm. Linear equation, phương trình bậc nhất. Quadratic equation, phương trình bậc 2. Polynomial, đa thức. Binomial, nhị thức. Monomial, đơn thức. Probability, xác suất. Statistics, thống kê. Mean, trung bình cộng. Median, trung vị. Mode. Standard deviation, độ lệch chuẩn. Variance, phương sai. Normal distribution, phân phối chuẩn. Random variable, biến ngẫu nhiên. Sample, mẫu. Population, tổng thể. Hypothesis, giả thuyết. Chi-square test, kiểm định chi-square. Z-score, điểm Z. Correlation, tương quan. Regression, hồi quy. Logarithm, logarit. Base, cơ số. Exponentiation, lũy thừa. Modulo, phép chia lấy dư. Prime number, số nguyên tố. Composite number, số hợp. Even number, số chẵn. Odd number, số lẻ. Integer, số nguyên. Rational number, số ưu tỷ. Irrational number, số vô tỷ. Real number, số thực. Complex number, số phức. Imaginary number, số ảo. Absolute value, giá trị tuyệt đối. Inequality, bất đẳng thức. Equality, đẳng thức. Theorem, định lý. Proof, chứng minh. Conjecture, giả thuyết. Axiom, tiên đề. Postulate, định đề. Set, tập hợp. Subset, tập còn. Union, hợp. Intersection, giao. Element, phần tử. Cardinality, số lượng phần tử. Infinity, vô hạn. Finite, hữu hạn. Sequence, dãy. Series, chuỗi. Arithmetic sequence, cấp số cộng. Geometric sequence, cấp số nhân. Fibonacci sequence, dãy Fibonacci. Binomial theorem, định lý nhị thức. Pascal's triangle, tam giác Pascal. Euler's number, số Euler. Golden ratio, tỷ lệ vàng. Unit circle, đường tròn đơn vị. Trigonometry, lượng giác. Sin. Cosine, cos. Tangent, tan. Cotangent, cot. Secant, sec. Cosecant, cosec. Angle of elevation, góc nâng. Angle of depression, góc hạ. Radiance, radian. Degrees, độ. Parallelogram, hình bình hành. Quadrilateral, tứ giác. Vertex, đỉnh. Edge, cạnh. Face, mặt. Diagonal, đường chéo. Symmetry, đối xứng. Asymmetry, không đối xứng.
Transformation, phép biến đổi. Reflection, phép đối xứng gương. Rotation, phép quay. Translation, phép tịnh tiến. Dilation, phép co giãn. Isometry, phép đồng dạng. Vector space, không gian vector. Linear transformation, phép biến đổi tuyến tính. Eigenvalue, giá trị riêng. Eigenvector, vector riêng. Matrix multiplication, phép nhân ma trận. Determinant, định thức. Hạng của ma trận. Inverse matrix, ma trận nghịch đảo. Identity matrix, ma trận đơn vị. Singular matrix, ma trận suy biến. Orthogonal matrix, ma trận trực rào. Symmetric matrix, ma trận đối xứng. Gaussian elimination, phép khử Gauss. Lu decomposition, phân tích Lu. QR decomposition, phân tích QR. Cholesky decomposition, phân tích Cholesky. Transpose, chuyển vị. Outer product, tích ngoài. Inner product, tích trong. Linear algebra, đại số tuyến tính. Bilinear form, dạng song tuyến. Quadratic form, dạng bậc hai. Polynomial division, phép chia đa thức. Long division, phép chia dài. Synthetic division, phép chia tổng hợp. Remainder, phần dư. Factorization, phân tích thừa số. Prime factorization, phân tích số nguyên tố. Greatest common divisor, ước chung lớn nhất. Least common multiple, bội chung nhỏ nhất. Euclidean algorithm, thuật toán Euclid. Modular arithmetic, số học mô-đun. Congruence, tương đương. Linear congruence, phương trình tương đương bậc nhất. Diophantine equation, phương trình Diophantine. Number theory, lý thuyết số. Perfect number, số hoàn hảo. Mersenne prime, số nguyên tố Mersenne. Fermat's last theorem, định lý cuối cùng của Fermat. Elliptic curve, đường cong elliptic. Complex plane, mặt phẳng phức. Real part, phần thực. Imaginary part, phần ảo. Polar coordinates, tọa độ cực. Cartesian coordinates, tọa độ Descartes. Unit vector, vector đơn vị. Basis, hệ cơ sở. Dimensionality, số chiều. Affine transformation, phép biến đổi affine. Homogeneous coordinates, tọa độ đồng nhất. Projection, phép chiếu. Affine space, không gian affine. Convex set, tập lồi. Convex hull, bao lồi. Linear programming, quy hoạch tuyến tính. Simplex method, phương pháp đơn hình. Feasible region, vùng khả thi. Objective function, hàm mục tiêu.